Tin trong nước, Thủ tướng sẽ chỉ có một ứng dụng phòng Covid-19. Nhật Bản tặng thêm Việt Nam 400.000 liều vaccine. Hà Nội, 19 quận, huyện được mở hàng quán bán mang về. Từ ngày 16 tháng 9. Tin quốc tế, nhiều nước Đông Nam Á hướng tới mở cửa kinh tế giữa dịch Covid-19. Ấn Độ xem xét nối lại xuất khẩu vaccine Covid-19. Nhật sáng ngày 16 tháng 9 của Báo Việt TV. Lời đầu tiên, Đông Phương xin kính chúc quý khán giả thân mến có một ngày mới sức khỏe và bình an. Ngay sau đây là các nội dung chi tiết. Tin trong nước, Thủ tướng sẽ chỉ có một ứng dụng phòng Covid-19. Tại hội nghị tri thức toàn quốc do Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam tổ chức chiều ngày 15 tháng 9, Thủ tướng nhấn mạnh vai trò của khoa học công nghệ trong mọi mặt phòng chống dịch, từ phong tỏa đến tiêm vaccine, đều phải dựa trên thực tiễn và cơ sở khoa học. Trước nhiều ý kiến phản ánh số lượng ứng dụng phòng dịch Covid-19 quá nhiều, gây khó khăn cho dân, Thủ tướng nói hy vọng trong tuần này chỉ có một ứng dụng để áp dụng cho thuận lợi. Với vấn đề chuyển đổi số, theo Thủ tướng, Việt Nam chưa làm hết cơ sở dữ liệu, trong khi trí tuệ nhân tạo AI phải dựa trên cơ sở dữ liệu. Các cơ quan liên quan cần nhanh chóng khắc phục để các ứng dụng thông minh hơn, phục vụ dân tốt hơn. Thủ tướng ghi nhận đóng góp của các nhà khoa học, song ông cũng thẳng thắn cho rằng phải khắc phục những tồn tại, hạn chế để phát triển nhiều hơn nữa tiềm lực khoa học của nước nhà. Theo Thủ tướng, cán bộ khoa học công nghệ gia tăng về số lượng nhưng thiếu các chuyên gia giỏi, đặc biệt là những lĩnh vực mũi nhọn. Bên cạnh đó, cần rút kinh nghiệm đầu tư có trọng tâm, trọng điểm hơn. Người đứng đầu chính phủ mong muốn đẩy mạnh kết nối trí thức trong và ngoài nước, đưa khoa học công nghệ gắn với thị trường, có các công trình nghiên cứu tầm cỡ quốc tế, đóng góp vào sự phát triển. Tại hội nghị, nhiều nhà khoa học nêu ý kiến tháo gỡ chính sách trong nhiều lĩnh vực. Bác sĩ Nguyễn Thu Giang, Phó Viện trưởng Viện Phát triển Sức khỏe Cộng đồng, Trung tâm Ánh sáng đề xuất cần có chiến lược phát huy trí tuệ của các nhà khoa học đang đóng góp tích cực tới an sinh xã hội, chăm sóc sức khỏe cộng đồng, bình đẳng giới, có chính sách khuyến khích đội ngũ khoa học, tri thức kịp thời và bình đẳng, không phụ thuộc vào việc họ đang làm cơ quan nhà nước hay tổ chức ngoài công lập. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Chu Hồi, Phó Chủ tịch Hội Nghề cá Việt Nam kiến nghị nhà nước cần sớm ban hành chính sách đặc biệt về vấn đề ngư dân, ngư nghiệp và ngư trường. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Chu Hồi, Phó Chủ tịch Hội Nghề cá Việt Nam kiến nghị nhà nước cần ban hành sớm chính sách đặc thù về vấn đề ngư dân, ngư nghiệp và ngư trường, tam ngư trong khuôn khổ chính sách nông dân, nông nghiệp và nông thôn. Hỗ trợ phát triển đồng bộ hướng tới xây dựng nghề cá bền vững, có trách nhiệm ở Việt Nam. Lắng nghe các ý kiến, Thủ tướng nhìn nhận khoa học làm thay đổi mọi mặt của đời sống. Ai không bắt kịp người đó sẽ ở lại phía sau. Đảng và nhà nước quan tâm phát triển đội ngũ trí thức trong tất cả các lĩnh vực, Thủ tướng nói. Thủ tướng cho rằng thực trạng trong nước còn nhiều việc phải tư duy trăn trở so với các nước trên thế giới. Chúng ta còn nhiều hạn chế, phải tìm cách khắc phục, ông nói. Nhật Bản tặng thêm Việt Nam 400.000 liều vaccine. Thủ tướng Nhật Bản Suga Yoshihide thông báo với Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc rằng sẽ tặng thêm Việt Nam 400.000 liều vaccine COVID-19. 400.000 liều vaccine COVID-19 sẽ được Nhật Bản hỗ trợ thêm cho Việt Nam vào tháng này, nâng tổng số vaccine Nhật Bản cung cấp cho Việt Nam lên 3,58 triệu. Theo thông báo của Bộ Ngoại giao về điện đàm hôm nay giữa Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide, Thủ tướng Suga cam kết tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phòng chống Covid-19, đồng thời cảm ơn Việt Nam đã quan tâm tiêm vaccine cho công dân Nhật Bản cũng như hỗ trợ doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn Nhật Bản đã tích cực ủng hộ Việt Nam phòng chống Covid-19 và hỗ trợ cộng đồng gần 450.000 người Việt Nam tại nước này. Theo Tổ công tác Ngoại giao vaccine, tính đến cuối tháng 8, Việt Nam đã nhận 33 triệu liều vaccine và có thể nhận thêm 16 đến 17 triệu liều vào tháng này. Thông tin tại Hà Nội, 19 quận huyện được mở hàng quán bán mang về. Những quận huyện không ghi nhận ca mắc Covid cộng đồng tính từ ngày 6 tháng 9 sẽ được mở cửa trở lại hàng ăn, uống, một số cơ sở dịch vụ khác. Theo đó, từ 12 giờ ngày 16 tháng 9, các quận, huyện chưa ghi nhận ca nhiễm cộng đồng từ ngày 6 tháng 9 được phép mở cửa cơ sở kinh doanh, văn phòng phẩm, sách, thiết bị, đồ dùng học tập, cơ sở đình, Ba Vì, Bắc Từ Liêm, Cầu Giấy, Đan Phượng, Gia Lâm, Hoài Đức, Long Biên, Mê Linh, Mỹ Đức, Nam Từ Liêm, Phú Xuyên, Phú Thọ, Quốc Oai, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thanh Oai, Ứng Hòa
và Tây Hồ. Các sở ngành, quận, huyện ở thủ đô sẽ đánh giá kết quả thực hiện giãn cách xã hội, tình hình dịch bệnh và báo cáo đề xuất lãnh đạo thành phố biện pháp chống dịch, phương án phục hồi sản xuất, kinh doanh sau ngày 21 tháng 9. Hà Nội đặt mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 hoàn thành tiêm mũi 1 cho toàn bộ người dân từ 18 tuổi trở lên. Với trên 3,5 triệu liều vaccine được phân bổ, tính đến cuối ngày 15 tháng 9, thành phố đã tiêm được 5,1 triệu mũi. Về xét nghiệm, từ ngày 9 tháng 9 đến nay, thành phố đã lấy được 3,2 triệu mẫu, 2,2 triệu mẫu PCR, 1 triệu test nhanh, qua đó phát hiện 19 ca mắc Covid. Chính quyền thủ đô áp dụng chỉ thị 16 từ ngày 24 tháng 7, sau 45 ngày giãn cách xã hội hôm 6 tháng 9, thành phố chia 3 vùng chống dịch. Thống kê trong đợt dịch thứ tư từ ngày 24 tháng 7 đến nay, Hà Nội có 3.856 ca, trong đó có 1.596 ca mắc ngoài cộng đồng và 2.260 ca là các trường hợp đã. Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho biết nguyên nhân dịch bệnh tăng vọt vào đầu tháng 9 là do mầm bệnh đã âm thầm từ ngoài cộng đồng. Tỉnh đã xét nghiệm tầm soát cộng đồng nhưng chưa phát hiện được, đồng thời xác định chưa đúng các khu vực có nguy cơ. Tỉnh phát hiện 669 chốt kiểm soát đường bộ và đường thủy với 5.461 cán bộ tham gia. Tuy nhiên, địa phương chưa kiểm soát tốt nguồn lây từ bên ngoài, đặc biệt là các tài xế chở hàng. Tài xế có test nhanh âm tính trong 72 giờ nhưng có thể đã để lại mầm bệnh. Tỉnh đã phát hiện nhiều tài xế dương tính khi vào Kiên Giang. Việc kiểm soát tại các cửa ngõ ở điểm giao thông hàng hóa cũng chưa tốt, ông Trung nói. Bí thư Tỉnh ủy Kiên Giang Đỗ Thanh Bình cũng thừa nhận còn những hạn chế trong phòng chống dịch, nhất là thực hiện giãn cách xã hội chưa nghiêm túc. Để kiểm soát được dịch, tỉnh kéo dài giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 đến ngày 20 tháng 9 đối với 6 huyện thành phố: Rạch Giá, Hà Tiên, các huyện Châu Thành, Hòn Đất, Giang Thành, Kiên Lương, với 6 địa phương còn lại thực hiện chỉ thị 15. Đến nay, tỉnh đã tiêm vaccine được 293.000 liều vaccine, đạt 19,7% dân số từ 18 tuổi trở lên, trong đó tiêm một mũi trên 268.000. Theo ông Vĩnh, tỷ lệ tiêm ngừa ở tỉnh còn thấp, tiêm mũi 1 đạt khoảng 18%, mũi 2 đạt 1%. Rất cần nguồn vaccine để trở lại trạng thái bình thường mới, nhất là các hoạt động sản xuất, kinh doanh. Cho nhiều loại hoạt động kinh doanh được hoạt động từ 6 giờ đến 21 giờ như dịch vụ bưu chính, viễn thông, thiết bị điện, tin học, dụng cụ học tập, ăn uống không phục vụ tại chỗ, chỉ bán mang đi. Các cơ sở kinh doanh này được hoạt động theo phương thức 3 tại chỗ, chỉ bán hàng thông qua đặt trực tuyến. Thí điểm thẻ xanh Covid ở quận 7, Củ Chi và Cần Giờ. Thành phố cũng thí điểm trong thời gian 2 tuần tới với thẻ xanh Covid gắn với mã QR cá nhân, cùng với thực hiện 5K và xét nghiệm kháng nguyên ở 3 quận 7, Củ Chi, Cần Giờ. Các công trình xây dựng giao thông được phép tổ chức thi công trên cơ sở tuân thủ bộ tiêu chí an toàn được Ủy ban nhân dân thành phố ban hành. Trước đó, từ hôm 22 tháng 7, khi siết chặt chỉ thị 16, thành phố Hồ Chí Minh dừng lại toàn bộ công trường xây dựng, giao thông chưa được thực sự cấp bách. Tin quốc tế, nhiều nước Đông Nam Á hướng tới mở cửa kinh tế giữa Covid-19. Hàng loạt quốc gia khu vực đang thúc đẩy kế hoạch tái mở cửa, tìm cách cân bằng giữa kiểm soát lây lan virus với duy trì hoạt động kinh tế. Những thông tin trên cũng đã khép lại bản tin sáng ngày 16 tháng 9. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi. Quý vị đừng quên đăng ký kênh, nhấn vào biểu tượng chuông để không bỏ lỡ bất cứ video nào. Xin kính chào và hẹn gặp lại.